Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Ngày hôm nay chúng ta sẽ trò chuyện với cả hai người rất là quan trọng và rất là đặc biệt. Anh Đỗ Công Vinh, thành viên hội đồng quản trị của ngân hàng SHB, và anh Dương Quốc Tú, phó giám đốc khối ngân hàng số, đồng thời cũng là phó giám đốc khối bán lẻ. Xin chào các anh. Có thể là trước khi mà chúng ta bắt đầu thì cũng muốn rất là tò mò tìm hiểu thêm về cá nhân các anh trước. Thì có thể Vinh chia sẻ một chút về mình, những cái gì có thể là muốn chia sẻ với các bạn ở đây, có những cái gì mà có thể chưa nói bao giờ. Vâng, xin chào các bạn. Tôi thì hiện đang là thành viên hội đồng quản trị. Về bản thân thì tôi cũng đã có rất nhiều năm sinh sống, học tập và làm việc ở tại nước ngoài. Tôi học cấp 3 tại Singapore, học đại học và thạc sĩ ở Anh và cũng đã có thời gian công tác hơn 4 năm ở Mỹ. Và hiện tại thì tôi đang cống hiến sức trẻ của mình cho ngân hàng SHB và cũng đã trở về Việt Nam chính thức làm việc đã được gần 3 năm rồi. Dự định sắp tới của tôi thì chắc chắn sẽ hoàn toàn base công việc của mình ở tại Việt Nam và sẽ cống hiến cho sự nghiệp của gia đình mình. Anh Tú thì cũng được biết là anh cũng là công tác ở nước ngoài, gần như là một Việt kiều xịn ở nước ngoài về và công tác rất là nhiều các cái tổ chức quốc tế ở nước ngoài. Thì anh có thể chia sẻ một chút về mình được không? Đầu tiên là anh thì là sinh ở Việt Nam, thì 3 tuổi thì anh mới bắt đầu đi nước ngoài. Thì anh sống từ nhỏ đến lớn ở Úc. Thời gian anh Úc thì anh học về kinh doanh, học về tài chính, và sau đó thì anh cũng làm cho ngân hàng lớn nhất của Úc là CBA. Thì anh cũng gắn bó ở đó cũng được mười mấy năm. Sau đó thì anh có cơ hội để tham gia cái lộ trình chuyển đổi số của CBA. Thì từ lúc anh làm ở Úc, sau đó anh có cơ hội đi qua Nam Phi, anh xây một ngân hàng số ở Nam Phi được 2 năm. Sau đó thì anh có duyên được mời về Việt Nam để đóng góp trong cái phần mà xây dựng cái lộ trình chuyển đổi số cho ngành tài chính ở Việt Nam. Thì anh về Việt Nam bây giờ được 6 năm rồi. Và đây là ngân hàng thứ hai mà anh tham gia để giúp ngân hàng đó chuyển đổi số. Thì trước mắt là anh mặc định là anh sẽ gắn bó lâu dài cùng với SHB. Cũng rất là tò mò tại sao là anh đã từng làm các cái tổ chức như vậy, mà các cái công ty lớn như thế, mà lý do gì hoặc là với cái mục tiêu gì mà anh lại tham gia SHB? Đối với anh thì là SHB là một tổ chức rất là tài năng, có rất là nhiều người mà thật sự muốn thay đổi được đất nước Việt Nam. Cho nên anh cũng muốn giúp một phần để chuyển đổi được SHB và qua SHB đóng góp được cái phần phát triển của đất nước Việt Nam. Anh nghĩ là SHB với cái nguồn của SHB, một xíu nữa Vinh có thể chia sẻ thêm, là một tổ chức mà đầu tư rất nhiều vào cộng đồng và giúp cộng đồng phát triển. Và anh cũng nghĩ là một tổ chức mà vì cộng đồng, thì cái việc mà anh muốn làm là giúp cho tổ chức đó xây dựng được nhiều hơn và gắn bó nhiều hơn để phát triển được, không phải cái việc riêng không mà cũng là giúp được cho cộng đồng nữa. Đúng là nghe SHB là có một cái lịch sử cũng rất là dày và cũng có một cái sự hiện diện của mình ở trên thị trường Việt Nam rồi. Thế thì ở góc độ của Vinh thì cũng là một người lãnh đạo rất trẻ, thì những cái khó khăn cái hồi mà mình mới về Việt Nam mà nhận một cái chức như thế, và những cái hướng đi của mình tiếp theo sẽ là gì? Thực ra thì về áp lực trong công việc hay áp lực trong cuộc sống thì có lẽ là em cũng đã khá là quen với cái việc đó rồi. Chỉ có điều là ở đây thì khi mà về SHB thì được giao cho một cái trọng trách là sẽ là người dẫn đầu cho công cuộc chuyển đổi số ở tại SHB. Thì quả thật đó cũng là một cái thách thức rất là lớn, bởi vì em cũng đã được đào tạo trong cái chuyên ngành tài chính và quản trị. Thế nhưng mà cái chuyển đổi số nó cũng là một cái nó liên quan đến công nghệ, nó liên quan đến rất là nhiều những cái thứ hiện đại mới mà mình cần phải học hỏi, mình cần phải tiếp thu thêm. Nhưng mà với sức trẻ và với cái cơ hội mà đã được làm việc cũng như là sinh sống tại nước ngoài thì thực sự là nó cũng là một cái động lực mà làm sao mà làm cho em đã cảm thấy là rất là tự tin khi mà mình bước vào cái con đường này. Và mình có một cái sự quyết tâm như vậy, thì đấy là cái lý do mà tại làm sao mà em cũng đã thành công khi lôi kéo được anh Tú tham gia vào con thuyền của SHB để mà hai anh em có thể lèo lái con thuyền. Và tính tới thời điểm hiện tại thì sau một năm thành lập khối ngân hàng số tại SHB thì tụi em cũng đã có những cái bước đầu, đã xây dựng được những cái nền móng nó tương đối có hình hài. Nếu mà nói chi tiết hơn, không biết là có thể tiết lộ được không, thì sau một năm những cái thành tựu đó, những cái kết quả đó thì là những cái gì? Thì sau một năm
Thì cũng thời gian cũng không nhiều lắm, nhưng mà với cái quyết tâm của Vinh và anh thì bên anh đã tuyển được tới điểm giờ là 135 người rồi. Là một số người cũng khá là nhiều để giúp cho tụi anh nhanh chóng phát triển được những giải pháp trên nền tảng số cho ngân hàng. Thì về những con số chi tiết thì anh chưa thể chia sẻ được, nhưng để cho các bạn cảm nhận được thì tới hiện bây giờ là tụi anh chạy theo mô hình là Agile. Thì trong mô hình Agile nó chia ra mọi người thành các đội, là kêu là squad. Thì tới thời điểm bây giờ là tụi anh có 10 squad, là 10 đội nhóm được giao nhiệm vụ để xây được một cái trải nghiệm trên nền tảng số để giúp cho khách hàng đạt được mục tiêu của họ. Thì những cái squad này là từ đầu tụi anh sẽ giao một nhiệm vụ, và nhiệm vụ này là mọi người có 2 tuần để đào tạo, để cách làm và làm quen với nhau. Sau đó thì có 2 tháng để ra đời sản phẩm đầu tiên. Mình hay dùng cái từ nó hơi kỹ thuật tí xíu, nó kêu là MVP, là sản phẩm nhỏ nhất có thể mà mang lại giá trị cho khách hàng. Thì hết 10 đội này, đội nào cũng đã hoàn thành nhiệm vụ của mình trong thời gian rất ngắn với cái áp lực rất nhiều, cũng xây được những cái trải nghiệm. Và những trải nghiệm này nó giúp cho khách hàng đáp ứng được nhu cầu về tiêu dùng hay là thanh toán, thậm chí là có một phần tín dụng nữa. Cho nên nếu mà mọi người theo dõi SCB thì trong quý tư này và quý 1 năm sau thì mọi người sẽ thấy rất nhiều sản phẩm và giải pháp khác mà sẽ được tung ra thị trường. Thì mọi người chịu khó lắm, đợi nhé. Cái này thì đúng là về mặt tuyển dụng, về mặt công nghệ chắc là cũng không phải là quá khó. Những cái thứ mà có thể làm được và những cái yếu tố mà mình có thể đáp ứng được. Ngân hàng số nó cũng phải là thay đổi liên quan đến con người, liên quan đến văn hóa. Thế thì có thể ở góc độ của Vinh chia sẻ xem là liệu cái văn hóa đó mình có phải xây dựng một cách là văn hóa mới, hay là mình sẽ phải dựng trên cái nền tảng, nền móng đã sẵn có, hay là làm như thế nào để có thể xây dựng được một văn hóa như vậy? Thực sự là thị trường tuyển dụng cho tất cả những cái công việc liên quan đến công nghệ số tại thời điểm hiện tại thì có lẽ là một trong những cái ngành, một cái nghề mà nó hot nhất ở tại Việt Nam. Đối với SHB thì cái việc tuyển dụng cũng như là thu hút nhân tài nó cũng là một trong những cái trọng tâm mà tụi em sẽ dồn tất cả những cái tâm huyết của mình vào nó. Vì chúng em muốn build lên một cái talent hub để mà làm sao mà thu hút tất cả những cái nhân tài về với mình. Thì ở đây thì khi mà kế thừa lại tất cả những gì ở tại SHB trước đây cũng như là hiện tại, thì thực ra em cũng rất trân trọng cái giá trị nhân văn mà ở SHB đang có. Ở đây thì ngoài cái câu chuyện là chúng ta cần cái duy trì cái sự chuyên nghiệp trong công việc, thì đặc biệt hơn là chúng ta sẽ phải coi đấy là một cái gia đình thứ hai của mình. Và gia đình thứ hai đó chắc chắn sẽ là cái nơi mà khi bạn đến làm việc thì bạn sẽ cảm thấy thực sự thoải mái và sẽ là chính mình, và sẽ mang cái hiệu quả cao nhất trong công việc cho tổ chức. Thế thì ở đây thì thực sự là các bạn trẻ bây giờ khi tìm kiếm một công việc cũng rất là thông minh. Các bạn sẽ tìm đến những cái nơi mà sẽ cho mình, thứ nhất là đáp ứng được về thu nhập, thứ hai là sẽ là có môi trường làm việc để cảm thấy thoải mái, thật sự hiện đại, thật sự văn minh. Thứ ba là sẽ là ai sẽ là người lead cho mình, tức là ai sẽ là người hướng dẫn cho mình. Và thứ tư sẽ là người ta đưa cho mình cái hướng đi như thế nào. Thế thì ở đây thì 4 cái đó là 4 cái mà SHB đã, đang và sẽ làm và sẽ tập trung vào để làm sao mang lại tất cả những cái môi trường tốt nhất và mang lại những cái hướng đi tốt nhất cho tất cả các bạn trẻ bây giờ. Thực ra là cũng là một câu chuyện mà rất là nhiều doanh nghiệp gặp phải, cũng không quan trọng là doanh nghiệp lớn hay là vừa và nhỏ, nhưng mà khi mà quản trị các bạn trẻ Gen Z, mình có thể gọi là Gen Z đi, thì cái cách quản trị con người đó nó rất khác với cả cái cách quản trị mà mình có thể đã từng quen, như có thể tuổi anh em mình thì nó sẽ hơi khác. Thế thì liệu ở trong SHB đang xử lý cái đấy như thế nào, hoặc là có những cái biện pháp gì không? Anh bây giờ là dạng là già rồi, hầu như cái tuổi trung bình của các bạn trong khối bây giờ là khoảng từ 25 tới 30 tuổi thôi. Cho nên để quản lý được các bạn này thì mình phải thay đổi tư duy và cách tiếp cận với các bạn. Thì từ đầu anh với Vinh ngồi xuống để trao đổi rất rõ là về cái văn hóa mình muốn xây như thế nào. Thì ngoài những cái việc mà Vinh chia sẻ hồi nãy thì tụi anh cũng xây được một văn phòng và môi trường mở, linh hoạt để cho mọi người có thể ngồi cùng nhau. Tụi anh cũng xem cái việc là ví dụ là mặc đồng phục như thế nào. Thì thường lúc mà mình nghĩ về làm cho một tổ chức tài chính đi thì nó phải mặc đầy đủ đồng phục. Nhưng tụi anh cũng cho mọi người thoải mái hơn. Tại vì nếu mọi người không cần gặp khách hàng
thì có nên mặc đồ thoải mái để cho có mức độ sáng tạo. Ừ. Cho nên nếu mà em vào văn phòng mà xem thì mọi người có mặc đồ cũng khá là thoải mái thôi. Còn về giờ giấc làm việc, tụi anh cũng không có yêu cầu là phải vào giờ này, rồi đi ăn trưa giờ này, phải về lúc trưa giờ này, còn tối giờ này là kết thúc. Mình cho mọi người mức độ linh hoạt để đảm bảo là mọi người chủ động trong công việc. Nếu cái squad như anh trao đổi hồi nãy muốn bắt đầu sớm thì hoàn toàn có thể bắt đầu 7:30 như họ muốn. Muốn bắt đầu từ 8:30 thì bắt cũng được, miễn sao mọi người đồng ý với nhau. Thì tụi anh cho đội cái quyền để quản lý công việc của mình, miễn sao mà đạt được mục tiêu thôi. Thì anh với Vinh là tiếp cận theo cách là giao mục tiêu rất rõ ràng, và sẽ ngồi với mọi người thường xuyên để xem tiến độ. Nhưng mọi người muốn xây dựng giải pháp như thế nào, quản lý công việc như thế nào, thì tụi anh sẽ trao nhiều quyền hơn cho các bạn để các bạn rất là chủ động. Và anh nghĩ nhiều người sẽ nghĩ là các bạn trẻ thì kinh nghiệm không có nhiều, cho nên nếu mà mình cứ giao hết quyền cho họ thì có khả năng là họ sẽ xây những giải pháp không tốt lắm. Nhưng thực tế qua một năm qua, các bạn tuy rất trẻ nhưng những đầu bài anh với Vinh giao cũng rất là khó, nhưng mọi người vẫn xây được những giải pháp mà vượt qua cả cái kỳ vọng của anh và Vinh luôn. Cho nên nếu mà mình tạo được môi trường và điều kiện thì anh nghĩ là mọi người sẽ phát huy được những cái năng lực của họ. Để em bổ sung một chút thêm vào câu chuyện đấy. Thật ra với các bạn trẻ bây giờ thì cái ngọn lửa nhiệt huyết và tất cả mọi thứ nó đều rất là cháy. Thật sự là các bạn cống hiến cho công việc thì phải 200%. Nhưng thật ra thì các bạn cũng đang bị ảnh hưởng khá nhiều tới cảm xúc. Tức là có thể là có những ngày các bạn sẽ rất nhiệt tình, nhưng cũng có những ngày nó cũng sẽ làm ảnh hưởng đến cảm xúc. Thì cái ở đây tụi em làm là làm sao định hướng cho các bạn ấy duy trì một cái nhịp làm việc, và cũng như là làm sao mà để cho các bạn ấy thực sự là phải rất chuyên nghiệp trong công việc, để không có những cái ngày nắng ngày mưa, hoặc là nếu có thì ở đây tụi em cũng đóng một cái vai trò là sẽ có những người để giải quyết những cái vấn đề như vậy. Bây giờ có thể hỏi ngoài một tí, tại vì đúng là hai anh em trong một năm vừa rồi cũng đã đồng hành với nhau và làm được rất là nhiều cái thứ mới rồi. Thế bây giờ có hỏi anh Tú xem là Vinh là người lãnh đạo như thế nào? Vinh nói với anh là Vinh là một lãnh đạo rất là tuyệt vời. Tuyệt vời là tại vì Vinh trẻ, có một tư duy rất mở và có một cái nhiệt huyết để thật sự xây được cái tổ chức cho tương lai. Thì đối với anh thì anh nghĩ là nhiều tổ chức ở Việt Nam hiện tại bây giờ vẫn còn khá là truyền thống. Cho nên những anh chị lãnh đạo ở nhiều tổ chức ở Việt Nam mà họ cũng rất giỏi, nhưng cái cách mà họ đang tư duy và quản lý có thể là bắt đầu chưa phù hợp với cái việc mà Việt Nam đang thay đổi. Cho nên mình cần những người mà có một phần kinh nghiệm nước ngoài nhưng vẫn muốn dùng hết những cái tốt nhất của Việt Nam để phát huy được. Thì anh nghĩ là Vinh là một người mà có hai yếu tố này, nước ngoài và Việt Nam, và đưa việc này để hòa vào trong công việc và phát triển được. Anh thì chuyên môn có thể sâu hơn Vinh, nhưng cái hiểu biết của anh về cách mà phát triển ở Việt Nam hay cách quản lý những người Việt Nam thì có thể là không bằng Vinh. Cho nên đối với anh là tuy rằng anh cũng lớn tuổi hơn Vinh, nhưng Vinh cũng là một người mà anh ngồi anh trò chuyện rất nhiều để giúp anh hiểu biết cách làm và ứng xử cái vấn đề. Nhiều khi một người Việt kiều như anh sẽ mặc định rất nhiều thứ là việc phải như thế này, đương nhiên như thế, nhưng và mình nên xử lý việc này như thế này. Nhưng anh cũng đã có vài ví dụ trong thời gian qua, và anh thấy việc này nó rất là đơn giản, nhưng sau đó anh với Vinh ngồi thì Vinh mới chia sẻ là anh Tú ơi, thực tế ở Việt Nam thì người ta sẽ không nhìn cái vấn đề này như thế này đâu, cho nên cách anh ứng xử việc này có thể chưa phù hợp. Có thể là hỏi một cái việc là chúng ta vừa nói về cái việc thu hút nhân tài, thì có thể coi anh Tú là cũng là một người đã thu thập các cái kiến thức và kinh nghiệm ở nước ngoài về rồi, thì Vinh dùng những cái chiêu gì để có thể thu hút được anh Tú về SHB? Thực ra cũng chia sẻ với anh là dấu mốc mà có thể thu hút được anh Tú về với SHB và chính thức cái ngày làm việc đầu tiên của anh Tú thì cũng đã tạo nên một cái gọi là bước ngoặt cho SHB trên thị trường. Dần dần SHB cũng đã sẵn sàng với cái việc là chuyển đổi, bởi vì anh Tú cũng đã có một cái thương hiệu ở tại Việt Nam trong những cái năm vừa qua với những cái thành công của anh ấy ở những cái tổ chức trước. Thế thì ở đây thì em nghĩ rằng là cái việc tận dụng anh Tú như thế nào, tối đa như thế nào thì có lẽ là cái góc độ của một cái người mà cũng rất là gần với văn hóa Việt Nam, một người rất là yêu đất nước, và thực sự cái đấy mới là cái quan trọng nhất
Bởi vì ở anh Tú có một cái là khi mà với cái tình yêu của đất nước Việt Nam như vậy thì anh ấy luôn luôn mong muốn cống hiến cho nền kinh tế Việt Nam là cái đầu tiên. Cái thứ hai là làm sao xã hội được phát triển hơn. Thì ở SHB cũng là có những cái giá trị như vậy. Tức là ở SHB thì ngoài cái việc là tạo ra những cái môi trường kinh doanh tốt, thì ở bên cạnh đấy thì cái tính chất mang lại cái giá trị cho xã hội, cho cộng đồng nó cũng rất là lớn. Thế thì ở đây thì thực sự khi anh Tú về với SHB thì có lẽ là nó phù hợp hơn và nó như cá gặp nước. Thì thực sự là hai anh em cũng support nhau. Em thì đứng đằng sau để làm sao mà có thể giúp cho anh Tú chạy được nhanh nhất. Nhưng mà cái người chạy thì sẽ luôn luôn là cần có cái người giữ chân hoặc là kéo áo lại nếu như khi nào mà chạy nhanh quá. Tính chất của anh thì anh thích làm việc rất nhanh. Thì lúc anh về đây và sau khi cũng tuyển được khá là nhiều bạn, khoảng 30-40 bạn rồi, thì anh bắt đầu định hướng các bạn và giao những cái chỉ tiêu nó khó hơn. Anh biết các bạn làm được nhưng mà mình cần phải giao nó khó hơn một chút để cho các bạn phấn đấu hơn. Rồi sau đó thì các bạn mới thấy được là mình hoàn toàn có thể làm được cái việc đó. Nhưng nhiều khi anh cũng chạy hơi nhanh, thì Vinh cũng phải nói với anh là Tú ơi, nhiều khi anh kỳ vọng nhiều quá đối với các bạn và áp lực đang nhiều, các bạn cũng hơi stress, cho nên anh nên chạy chậm lại cho mọi người. Thì nó cũng nhắc anh một câu mà lúc anh có thời gian 2 năm làm ở Nam Phi. Thì ở Nam Phi anh học một câu hoặc là tiếng Anh nó nói là if you want to go fast, go by yourself. But if you want to go far, you have to go together. Thì anh nghĩ là ở SHB thì anh với Vinh sẽ lựa chọn là đi đủ nhanh để cho mình còn bắt được và vượt những tổ chức khác, nhưng mà không nhanh quá mà nhìn lại không ai đi theo mình. Có thể bây giờ là ở một cái góc độ khác một chút, mình có thể nói rộng hơn một tí. Mọi người cũng đều biết là SHB cũng là thuộc TNT và thật ra là bây giờ nói về cái gọi là cái chuyển giao thế hệ đi, cũng là các cái đời bố mẹ mình đã xây dựng một cái cứ gọi là đế chế đi, hoặc là cứ gọi là một cái tập đoàn lớn như vậy mà có độ hành rất là cao, đồng thời cũng là có một cái nền tảng rất là vững chắc rồi. Nhưng mà bây giờ để mình chèo lái một cái tổ chức lớn như vậy thì Vinh đang gặp những cái khó khăn gì hoặc là những cái thách thức gì mà có thể chia sẻ đây? Tại vì thật ra là hiện tại cái việc mà gọi là thế hệ 2 bắt đầu tham gia vào các cái hoạt động của gia đình đang diễn ra rất là mạnh mẽ, và gần như là đang đến cái thời điểm là cũng có rất là nhiều bạn trẻ học ở nước ngoài về và đang tham gia vào công việc gia đình rồi. Đấy thì cũng rất là tò mò xem là Vinh đang làm cách nào mà có thể là vượt qua được cái thứ này. Vâng. Có lẽ câu hỏi của anh sẽ là sẽ nhận được sự quan tâm rất là lớn từ các bạn trẻ, bởi vì cái vấn đề khi mà em trở về Việt Nam và em cũng rất trăn trở đó chính là làm sao đóng được cái gap giữa thế hệ trước và thế hệ sau này. Bản thân em là một cái người mà cũng đã trải qua những cái vấn đề như vậy và đến thời điểm hiện tại thì cũng vẫn có cái gap như vậy. Thế thì làm sao mà đóng được cái gap đó, và cái gap đó nó là cái gì? Thực ra thì khi mà em về Việt Nam thì em cũng kế thừa lại toàn bộ những cái giá trị truyền thống, những cái giá trị nhân văn, những cái giá trị cốt lõi trước đây của tổ chức, những cái gì mà cha mẹ mình cũng đã xây dựng nên. Thế nhưng mà bây giờ thì với một cái tốc độ phát triển thật là nhanh như vậy, thế thì ở đây thì nó sẽ có sự can thiệp của cả công nghệ, có cả sự can thiệp của tư duy mới. Thế thì cái mà lợi thế của em nó sẽ là những cái mới, nhưng mà làm sao để mình thuyết phục được người cha của mình hay là thuyết phục được thế hệ trước để tin vào cái sự thay đổi đấy, thì có lẽ là em sẽ cần để đóng gáp ở cái việc kết nối với những người ở cái thế hệ ở giữa. Thế là để làm sao mà họ sẽ có những cái góc nhìn và họ cũng có cái cách thuyết phục thế nào để tất cả ba thế hệ có thể đồng nhất với nhau. Và bản thân em cũng là một người may mắn hơn các bạn khác, tức là từ nhỏ là em đã được đi theo bố em cho tất cả các cái cuộc gặp của ông, cũng như là cũng đã được tiếp xúc với những cái môi trường của ông, và mình ngày đó thì mình chưa hiểu hết tại sao bố mình đưa ra những cái quyết định như vậy. Nhưng mà bên cạnh đó thì mình cũng đã học hỏi rất là nhiều, và đến thời điểm hiện tại khi càng ngày mình càng trưởng thành thì mình càng hiểu được là tại sao thế hệ trước suy nghĩ như vậy. Và tới một cái ngưỡng mình cũng sẽ hiểu được tất cả những cái đó, thì dần dần nó cứ thấm nhuần và mình biến cái cũ trở thành một cái mới. Nhưng mà cái mới ở đây nó vẫn kế thừa từ cái cũ,
thì đối với em thì làm như vậy nó tốt hơn là mình xây dựng một cái quá mới và chưa chắc cái bài toán thành công nó sẽ xảy ra. Để chia sẻ với các bạn trẻ, nếu như các bạn cũng đang có một cái sự nghiệp của gia đình ở tại Việt Nam thì các bạn nên lắng nghe cha mẹ mình, nên về cống hiến cho gia đình mình, bởi vì cha mẹ của các bạn đã đổ mồ hôi nước mắt và đôi khi đổ cả máu nữa để mà xây dựng nên một cái cơ nghiệp như vậy. Thế thì nếu như các bạn thực sự yêu thích kinh doanh, các bạn thực sự yêu thích cái mà gia đình bạn đang làm thì hãy cống hiến cho gia đình bạn và hãy cống hiến cho đất nước Việt Nam. Nếu mà có thể đi vào chi tiết hơn một chút là cái thời điểm nào là cái thời điểm phù hợp mà mình có thể tham gia vào cái kinh doanh gia đình? Theo em nghĩ thì thực ra các bạn có thể tìm hiểu dần. Tức là thực ra thì với em thì em luôn luôn xác định từ thời em học cấp 3 là em sẽ làm cái gì và em sẽ làm nó như thế nào. Thế thì ở đây trong cuộc sống thì chúng ta nên xét những cái mục tiêu ngắn hạn và dài hạn. Thế thì dài hạn ở đây có thể là khi các bạn đã bắt đầu cảm thấy yêu thích cái công việc đấy, các bạn cảm thấy tò mò về cái sự nghiệp của gia đình thì các bạn hãy thực sự tìm hiểu về nó. Kể cả khi các bạn còn đang ngồi trên ghế nhà trường thì sau khi mà các bạn thực sự học xong hết đi thì các bạn mới nên trở về và cống hiến cho gia đình. Bởi vì dù sao thì ở tại Việt Nam thì việc học, việc có bằng cấp nó cũng là một cái điều rất là quan trọng và khẳng định vị thế trong xã hội. Hiện tại thì không phải ai cũng gặp những cái gọi là những cái tình huống như vậy. Thì ví dụ như kiểu anh em mình thì có thể là không có những cái cơ hội mà có thể là chia sẻ được. Thì liệu nếu mà so sánh hai thế hệ đó thì gần như là cái thế hệ đầu tiên thì chúng ta đang thấy là nó cũng là một cái cộng đồng, một cái gọi là nhóm bạn. Thì không biết là thế hệ 2 này có đang tạo dựng ra thì một cái cộng đồng các bạn như thế không? Ở tại Việt Nam thì em đang thấy là các bạn thì cũng đang dần dần tập trung thành những cái group để mà làm sao mà thực sự trao đổi, chia sẻ cũng như là học hỏi từ lẫn nhau và cũng như là giúp đỡ lẫn nhau trong công việc nữa. Ở Việt Nam cái cách mà kết nối thì thực sự là nó cũng đang nhanh hơn, hiệu quả hơn thế hệ trước, bởi vì thực ra bây giờ chúng ta có những cái công cụ như mạng xã hội, chúng ta có những cái cách kết nối nó rất là nhanh gọn. Thế nên thực ra có thể là ở đâu đó thì vẫn biết nhau, vẫn quen với nhau, nhưng mà để thực sự gọi là thân như thế hệ trước thì chắc là cũng sẽ phải cần một thời gian nữa mới khẳng định được. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta có thể là đã hiểu được SHB như thế nào, được hiểu được các cái suy nghĩ tư duy của hai thế hệ khác nhau là ra sao rồi. Thế thì bây giờ nói tiếp về tương lai, tại vì anh Tú đã quyết định về Việt Nam đây rồi và quyết định đã tham gia vào SHB và có vẻ như là hai anh em đã có một con đường rất là xa và rất là dài. Thế vậy thì có thể anh em chia sẻ là cái mục tiêu của mình với SHB nó sẽ như thế nào? Từ lúc mà anh về Việt Nam thì anh đã khẳng định rồi là anh muốn ở Việt Nam lâu dài để đóng góp một phần nào cho cái phần phát triển của cộng đồng và đất nước. Thì với SHB thì anh vào một thời điểm nó cũng khá là tốt, tại vì SHB trong giai đoạn đang chuyển đổi. Một năm qua anh cũng tham gia cùng với Hội đồng Quản trị và Ban điều hành để xây cái chiến lược 5 năm tiếp theo cho tổ chức. Vậy thì trước mắt thì anh đã đóng góp trong cái phần ý tưởng rồi những cái chiến lược, cho nên anh cũng muốn ít nhất là trong 5 năm tới đi cùng với Hội đồng Quản trị, Ban điều hành và các anh em ở SHB để thực thi cái chiến lược đó để cho SHB đạt được cái tiềm năng của nó, và sau đó tính tiếp. Nhưng mà anh nghĩ là sau đó xong rồi chắc anh với Vinh sẽ ngồi rồi suy nghĩ rồi xem là trong 5 năm tiếp theo sẽ làm những cái việc gì. Thì tiếp cái lời của Vinh nói hồi nãy, thì anh nghĩ là những cái thế hệ trước đây là nó được hiểu là xây những cái nền móng cho đất nước và có một cái mức độ cạnh tranh với nhau. Nhưng tới bây giờ là những cái việc lớn đã làm được trong đất nước rồi, cho nên anh nghĩ là cái phần mình cần làm là tìm cách để gắn bó, để đi là đây là những tổ chức của Việt Nam và mình bắt đầu cạnh tranh trong khu vực và trên môi trường quốc tế. Cho nên cái đó là một việc mà mình có thể làm cùng với nhau, và anh cũng kỳ vọng là lâu dài sau khi SHB đạt được những cái việc mà kỳ vọng ở Việt Nam thì cùng với các tập đoàn khác đánh vào trong khu vực. Rồi tại vì anh nghĩ là người Việt không thua người nào đâu, không người nước nào đâu. Nhưng nhiều khi mình không đủ tự tin để cùng nhau đi, hay là mình cạnh tranh với nhau nhiều quá. Cho nên nếu được thì anh với Vinh sẽ tìm cách để gắn bó thêm nhiều người, và với những cái lợi thế của SHB phát triển được những cái tổ chức vào trong khu vực và trên nền quốc tế. Nếu mà chi tiết hơn một chút thì đã có một cái chiến lược 5 năm rồi, thì không biết là
mà ngoài cái việc là mình có thể là đang target những cái thị trường khu vực, thị trường quốc tế, thì ngoài những cái đấy ra thì ở Việt Nam thì mình đang có mục tiêu gì? Có thể chia sẻ chi tiết hơn một chút là trong cái chiến lược 5 năm đó thì những cái gì mình có thể chia sẻ được, thì rất là tò mò xem, tại vì là hai anh em đang nói về những cái việc là có những cái đội ngũ trẻ mới và đang có một cái con đường đi rất là tiềm năng. Thế thì có thể anh em chia sẻ xem là trong 5 năm tới nó sẽ như thế nào? SHB là một ngân hàng lớn trong ngành tài chính. Cho nên trong 5 năm tới, một cái nhiệm vụ rất quan trọng cho SHB cần làm được là giúp cho mọi người trong những thế hệ sau, hay những bạn mà bây giờ em nghĩ khoảng 25, 35 tuổi mà bắt đầu làm, bắt đầu tích lũy được, thì cái vấn đề mà lớn nhất mà anh với Vinh đang thấy được là mọi người không có cái hiểu biết tài chính, và mọi người đang tiêu dùng nó hơi nhiều so với khả năng của mình, và nhiều người cũng không có kế hoạch cho tương lai. Cho nên một việc rất lớn mà SHB cần phải làm trong 5 năm tới là giúp xây dựng được cái hiểu biết trong cộng đồng người Việt của mình và những bạn trẻ về tài chính, để cho mọi người chủ động hơn trong việc mà quản lý tài chính để đạt được những mục tiêu trong cuộc đời của họ và gia đình của họ. Chứ nhiều người bây giờ là tiêu thì rất mạnh mẽ, tích lũy thì rất ít. Thì sau này mọi người làm 20-30 năm thì lúc tuổi về hưu thì chưa chắc có cái gì để có thể lo được cho bản thân mình. Cho nên nếu mà bắt đầu bây giờ thì trong cái 5 năm tới mà mình tạo được những cái trải nghiệm trên nền tảng số mà tiếp cận được cho các bạn này để quản lý được cái phần tài chính của họ, thì anh nghĩ là một cái đóng góp rất lớn của SHB cho người Việt Nam. SHB chắc chắn là sẽ cũng có mục tiêu sẽ trở thành ngân hàng top đầu ở tại Việt Nam. Thế nhưng bên cạnh đấy thì sẽ trở thành một trong những ngân hàng mà hoạt động hiệu quả nhất. Ở đây thì bên cạnh đó thì những cái giá trị xã hội thì cũng là một trong những cái mà ngân hàng SHB sẽ đặt ra mục tiêu để thực hiện. Thế thì vừa tạo công ăn việc làm cho rất nhiều người, cái thứ hai nữa là cũng là nơi mà để giúp cho tất cả người Việt ở tại nước ngoài cũng có thể tìm hiểu cơ hội làm việc tại ngân hàng SHB, bởi vì ở SHB thì cũng đã có những chi nhánh ở nước ngoài, đặc biệt hơn là tập đoàn TNT thì cũng đã có những công ty ở tận Mỹ, Nga, Đức, Singapore. Nên là thực sự là ở môi trường SHB hay TNT thì cũng là những cái môi trường rất là tốt để cho các bạn sẽ về cống hiến và cũng như là đảm bảo được phong cách làm việc chuyên nghiệp và có cái môi trường tốt nhất cho các bạn. Thật ra là bây giờ cũng là rất là tò mò, tại vì là để ý một số các cái ngân hàng có thể nằm trong top 3, top 5 của Việt Nam ấy, thì gần như là cái hệ thống lãnh đạo của họ có rất là nhiều người nước ngoài rồi, và gần như là họ đang chuyển đổi mình là các cuộc gặp nó sẽ là trở thành bằng tiếng Anh, rồi là tất cả mọi trao đổi nó sẽ là rất là quốc tế để có thể các bạn nước ngoài, các cái chuyên gia nước ngoài có thể tiếp cận được một cách dễ dàng. Thì liệu SHB có vẻ như là đi theo con đường là vẫn là người Việt Nam gốc Việt nhưng mà là sinh sống ở nước ngoài, hay là mình có những ý định là cũng sẽ gọi là quốc tế hóa tổ chức của mình hay không? Chắc chắn là ở SHB thì không giới hạn bất cứ một đất nước hay một quốc gia nào cả. Hiện tại thì cũng đã có những cái cơ chế để làm sao mà có thể thu hút được nhân tài từ tất cả các nước khác nhau trên thế giới. Không chỉ ở SHB mà hiện tại ở Việt Nam cũng đã có rất là nhiều những cái nhân tài đến từ các nước và đã làm việc cho các tổ chức, và gần như các tổ chức ở Việt Nam bây giờ cũng đã đạt được đến cái tiêu chuẩn quốc tế rồi ạ. Hôm trước thì anh em mình có trao đổi, thế là có một cái ý tưởng rất là hay là ví dụ các bạn vừa mới học đại học xong và muốn tìm một công việc thì đa số mọi người sẽ tìm đến các công ty như kiểu là Facebook, rồi là Amazon, rồi là Google. TNT hoặc là SHB cũng đang có một cái tham vọng là đấy sẽ là cái lựa chọn đầu tiên của các bạn vừa mới tốt nghiệp ra. Làm thế nào bây giờ, hai anh em làm thế nào để có thể là đạt được mục tiêu đấy? Theo anh là anh nghĩ mọi người có cái thể lựa chọn là với những cái kinh nghiệm của mình đã tích lũy được và những kiến thức của mình thì mình có thể đóng góp cho một tổ chức nước ngoài, hay là mình có thể lựa chọn là đóng góp cho một tổ chức ở Việt Nam. Thì trong thời gian mà mình làm nước ngoài thì mình có thể có những kinh nghiệm khác, nhưng lúc mà mình làm ở Việt Nam thì mình hoàn toàn có thể giúp được cho phần phát triển của đất nước Việt Nam. Cho nên đối với anh thì anh hay nói chuyện với các bạn là ở Việt Nam thì những tổ chức có thể là không có hiện đại như là Google hay là như là Meta hay là Microsoft đi. Tuy nhiên lúc mà các bạn vào đây thì mà làm những tổ chức ở Việt Nam
thì các bạn sẽ bắt tay vào và rất là chủ động trong việc là xây lại cách làm việc, phương pháp làm việc và đóng góp, anh nghĩ là lớn hơn rất nhiều. Thì bây giờ ví dụ như em làm cho một tổ chức như là Meta thì cái đóng góp của em nó rất nhỏ. Nhưng về đây với cái hiểu biết về kiến thức của em hoàn toàn có thể đưa ra những cái ý tưởng mà nó thay đổi được rất nhiều trong tổ chức và thấy rõ ràng cái đóng góp của em. Và sau khi em làm một thời gian thì ngoài cái việc mà cái tổ chức nó thành công, như là ví dụ như em làm SCB thành công, thì cái việc mà phát triển đất nước nó cũng là một phần mà anh sẽ đi cùng những cái việc đó. Cho nên đối với anh là anh ngồi với các bạn và thuyết phục được giống như anh thôi. Anh hoàn toàn có thể lựa chọn được nhiều nơi để làm, nhưng anh không muốn là đợi cho lúc mà Việt Nam phát triển anh mới làm. Anh muốn chủ động hơn, bắt tay vào để giúp xây dựng đất nước. Thì anh nghĩ cái việc đó nó có cái mục tiêu lớn hơn và nó sẽ tạo cảm xúc nhiều hơn cho mọi người hơn là chỉ một tổ chức nước ngoài. Đúng rồi, câu trả lời cũng rất là hay. Đúng. Có một cái hạn chế là thực ra thì các bạn ở nước ngoài thì cũng đã, khi mà được đi học hay sinh sống và làm việc tại nước ngoài thì vẫn luôn nghĩ rằng là Việt Nam chưa đến cái mức phát triển như vậy và các bạn muốn cống hiến ở nước ngoài. Nhưng thực sự là cái suy nghĩ đó nó cũng chưa được chính xác lắm, bởi vì hiện tại Việt Nam cũng đang đuổi theo các nước rất là nhanh, và đặc biệt là các tổ chức ở Việt Nam bây giờ cũng đã đạt được những cái tiêu chuẩn quốc tế rồi. Và thực sự các môi trường sẽ cần rất nhiều các bạn trẻ với những cái tư duy mới, với những cái cách thức làm việc mới để làm sao về cũng như là truyền đạt lại cho tất cả những cái người khác ở Việt Nam, để làm sao mà tạo ra được cái quá trình chuyển đổi nó nhanh hơn và cũng như là để xây dựng cái nền kinh tế Việt Nam được tốt hơn. Anh nghĩ là để bổ sung thêm, đó là nếu mà về Việt Nam mà làm thì chắc chắn sẽ khó hơn. Có nhiều thách thức hơn. Nhưng mà mình làm được thì mình mới thấy nó thỏa mãn hơn. Nhưng đối với anh thì anh cũng rất thích là làm những cái việc khó. Thì những cái việc mà dễ thì thôi, khó thì cuối ngày thì mình mới thấy là thời gian ở đây mình không có nhiều, cho nên mình mà làm những việc khó mà nó ra được một đóng góp lớn thì anh thấy là cái việc đó nó quan trọng hơn cho các bạn. Có thể là bây giờ hai anh em đang có một cơ hội là những bạn đang nghe chúng ta thì ở góc độ của hai anh em là đang làm việc như vậy với kinh nghiệm như thế, thì cái thông điệp muốn gửi gắm đến các bạn sẽ là gì? Mỗi người có thể sẽ có một cái thông điệp. Những cái thông điệp mà anh muốn đưa cho các bạn là tại sao các bạn làm việc, cái lý do gì mà nó cho mọi người động lực để làm việc, có phải là vì tiền không hay là cái gì lớn hơn? Thì đối với anh, lúc mình mới bắt đầu thì tiền là một việc quan trọng để cho mình chi được những cái việc trong cuộc sống của mình. Nhưng trong thời gian rất ngắn thì anh khẳng định luôn, những bạn mà có kinh nghiệm nhiều và có tư duy tốt thì thu nhập sẽ tăng rất nhanh. Thì sau đó các bạn phải lựa chọn là với những năm làm việc của mình muốn đạt được những mục tiêu gì và mục tiêu lớn hơn gì, để đảm bảo là trong những năm như anh đi, bây giờ anh đã làm được 20 năm rồi, anh nhìn lại, anh không muốn có cái cảm giác là anh đã phí một cái tuổi xuân của anh. Cho nên các bạn nếu mà có cơ hội bây giờ để suy nghĩ thì nên lựa chọn cái gì mà thật sự tạo động lực cho mình, để không phải mình đi làm hàng ngày và mình kiểu mà không có động lực, tôi dậy chết mất, tôi phải đi làm như thế này, vào gặp sếp rồi cãi nhau không có. Nếu mình thật sự làm vì mình một cái mục tiêu lớn hơn thì sáng nào mình dậy mình cũng sẽ có một cái động lực, nó rất là thoải mái, mình tiếp cận với mọi người nó cũng rất là thoải mái và mọi người cảm nhận được cái nhiệt huyết của mình. Và qua cái việc đó thì mình sẽ theo anh ấy, những người mà anh thấy những người rõ ràng là sáng đi làm vì tiền hay là sáng đi làm vì mục tiêu lớn hơn thì mình thấy rất rõ ràng, và những người như thế sẽ có những cơ hội để phát triển hơn, tốt hơn và đóng góp nhiều hơn nữa. Cho nên mọi người cần phải quyết định cho mình là từ ngày tới giờ tại sao mình đi làm, và nếu mình đi làm mình muốn thật sự đóng góp cái gì cho đất nước Việt Nam. Còn về phía em thì cái thông điệp mà em muốn gửi gắm đến tất cả các bạn đó chính là trong cuộc sống này thì không gì là không thể. Nothing is impossible. Thực chất là chúng ta luôn gặp một cái sự trở ngại lớn nhất của chính bản thân mình,
đó chính là không dám nói và không dám làm. Thế thì ở đây thì tính tới thời điểm hiện tại thì em thấy là những người mà dám nói dám làm, những người quyết tâm thực hiện những cái mục tiêu của mình thì mới là những người thành công. Bên cạnh đó thì các bạn hãy nhớ rằng các bạn xuất phát từ đâu, các bạn sinh ra ở đâu, các bạn có nguồn gốc ở đâu, thì hãy vì cái dòng máu đang chảy trong người các bạn và hãy yêu cái đất nước đó, muốn cống hiến cho cái đất nước đó. Và thực sự với tất cả những người Việt của chúng ta thì là một cộng đồng rất là mạnh. Chúng ta đều cần phải khẳng định mình, không những ở trên thế giới nhưng mà cũng khẳng định cái vị thế của Việt Nam. Nếu chúng ta có thể góp sức cho Việt Nam vươn tầm ra thế giới thì đó là điều tuyệt vời nhất. Rất là cảm ơn hai anh em đã dành thời gian đến chia sẻ, và cũng là một cái thời gian mà cũng rất là học hỏi được rất là nhiều thứ. Và rất là mong sẽ có những cái thứ rất là hay ho và chúng ta có thể là nhìn thấy được từ SHB sắp tới sẽ ra thị trường. Chắc chắn. Dạ vâng, cảm ơn anh. Cảm ơn em. Cùng chặng đường 48 năm hình thành và phát triển, Tổng công ty Viglacera, công ty cổ phần là nhà sản xuất vật liệu xây dựng và đầu tư kinh doanh bất động sản lớn nhất Việt Nam. Với hơn 40 đơn vị thành viên, chúng tôi tự hào là nhà cung cấp dịch vụ hàng đầu về vật liệu xây dựng, bền vững và chất lượng cao, đồng thời là nhà phát triển khu công nghiệp hàng đầu Việt Nam.